Dạ vâng, kính thưa quý vị thân mến, những ai còn mẹ, xin đừng làm mẹ khóc. Khắp thế gian này không gì sánh bằng mẹ đâu. Và ngay sau đây xin mời tất cả quý vị cùng thưởng thức ca khúc Vu Lan Nhớ Mẹ Tăng Cổ, một sáng tác của tác giả Hoàng Duy, Hoàng Mỹ, qua phần trình bày của nữ ca sĩ Lê Hiền. Dạ vâng, và xin mời tất cả các thầy đờn chúng ta cùng hỗ trợ ca khúc này ạ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tội của thanh đề dám
vì tăng chư tăng tội sát sanh giết chó làm bánh cho chúng tăng ăn chà đạp gạo nên phải chịu nhiều đau. Rằm tháng bảy con nên cúng dường lớn tăng chung nhờ hoài lực nhịp sâu để giải cứu thanh đề. Nghe qua lời Phật dạy lòng kiên liền hết nào nề. Ông ấy dội vàng đi theo lời Phật dạy dùng pháp cung dường đến cứu đường mau thật nhiễm màu giờ tử tư cung trai tăng rằm tháng bài đã đáp đợi công dường dường một kiện liên cung vì yêu thương sanh chung nên nhờ phật từ bi vâng ạ, xin cảm ơn ca nhạc sĩ Lê Hiền rất là nhiều, rất là tuyệt vời trong buổi tối ngày hôm nay.